không có ổn nữa nha các bạn. Mạch sạc này không không có vấn đề rồi ha. Và chào các bạn nhé, hôm nay mình có một cái cục sạc dự phòng. Khách gửi cho mình đó là nó bị phồng này các bạn này. Kiểm tra coi có sửa chữa gì được không nha các bạn. Thì trước hết thì với cái loại củ sạc này các bạn ha, mình sẽ mở cái nắp trong suốt ra nha các bạn, là sẽ tháo được nha. Đây nó có những cái con ốc nhỏ ha. Mình sẽ tiến hành tháo nha các bạn. Thì các bạn dùng cái đồ mỏng á, các bạn cậy phía hông này ha, hoặc là cái móng tay của mình mà các bạn cậy. Mình sẽ sử dụng cái kéo này đi, phải mở được cái nắp này ra thì mới tháo được nha các bạn. Đó. Thì cái này khách mua là cũng rẻ thôi các bạn ơi, mua trên TikTok gì đó cũng vài trăm ngàn, chưa tới 200.000. Đó. Hiện tại thì bấm thì nó về không rồi nha các bạn, nó kiệt pin hết rồi, không còn chức năng gì được nữa. Đó, nội thất nó như này, mình tháo 4 con ốc này ra là được nha các bạn. Nó đã phủ pin hết rồi các bạn ạ. Coi kiểm tra coi cái mạch mình có sử dụng được không, thì tiền nào của đó các bạn. Cục sạc bình thường người ta tới cả triệu bạc, 500-700 ha, cái này có trăm mấy 200 thì không đảm bảo được cái chất lượng các bạn ha. 4 con ốc của nó thì các bạn cắt ha. Đó. Các bạn để riêng ra để lát nữa ráp vào nha các bạn. Cái phần này ha, các bạn lấy ra khỏi cái nó có keo các bạn, đây là nó hơi dính xíu nha. Đó, mình cho cái keo phần này bung ra, đó, nó bung cái keo luôn nha các bạn. Đó, phần pin này đã lấy được ra rồi nha các bạn, nó bị phồng hết trơn rồi. Như này thì không thể sử dụng được rồi nha các bạn. Cái phần dây ra này thì vẫn còn ok. Bây giờ á, bây giờ mình sẽ đấu cái loại pin 18650 của mình có một ít rồi ha. Mình sẽ đấu, mình kiểm tra coi cái mạch nó còn hoạt động không nha các bạn. Cắt phần này luôn nha các bạn. Nó vẫn còn 3.7V này các bạn. Mình kiểm tra cái cục bên đây thử. Hai cục đều còn điện luôn.
Kiểm tra cái phần dây ra các bạn, thì ở cái cọc dây này ha, nó có một vài sợi điện này nó tưa ra, thì các bạn phải xử lý cho nó hết bị tưa nha, chứ không là nó chạm qua sợi nọ qua sợi kia là sạc cũng không được, thì chập cháy nha các bạn. Mình đã chế cho nó cái cục pin cell này nha các bạn. Đây mình gắn cục pin cell và mình sạc thử này, thì thấy nó có lên ha, thì nó có lên thì mình cũng đang theo dõi coi là cái nó sạc có ok không. Nếu mà sạc vào ok thì cái mạch này còn sử dụng được và mình có thể tận dụng lại nha các bạn. Còn nếu như nó sạc bậy á thì cái mạch này có vấn đề, mình sẽ bỏ luôn ha. Vậy là nãy giờ các bạn sạc được gần 1 tiếng đồng hồ rồi, mà nó từ 16 lên 27, rất là lâu rồi ha. Pin thì nóng kinh khủng luôn các bạn, cục pin này rất nóng luôn. Như vậy nó sạc thì chậm ha, sạc vô rất là chậm. Như vậy thì cái mạch này có vấn đề rồi nha các bạn, cái mạch này không có ổn đâu. Với nó xài cái con chip này các bạn, là con chip IP5356 nha các bạn. Đây các bạn quan sát này, đó thì cái chip này nếu đúng ra các bạn, nó chỉ được có 22W thôi. Như vậy thì không có ổn ha, mình thấy không có ngon lành gì. Cái nó nóng quá trời, không có ngon, mình thấy không có ngon lành gì. Nói chung mình kết luận lại ha, thì đây các bạn này, mình đo được sau khi mà từ 39 này, từ 37 lên 39 này, lên 3,9V nữa các bạn, là mất gần 1 tiếng đồng hồ ha. Đó, mà cục pin này thì rất nóng, cái mạch sạc thì có ổn nữa nha các bạn, mạch sạc này không có vấn đề rồi ha. Và kể cả khi mà pin đã được 3.9 mình bấm lên á, nó vẫn báo là không. Như vậy thì cái mạch này cũng mất đi rồi ha các bạn ha, thì coi như mình không có sử dụng lại cái mạch này nữa. Đó. Khối pin này thì cũng đã phủ, coi như các bạn mà có mua cái loại sạc dự phòng như thế này thì các bạn lưu ý ha. Mình thấy nó cũng không có ngon lành gì nha các bạn, thì các bạn cân nhắc khi mua ha. Rồi mình kết thúc video tại đây, mình xin chào các bạn nhé.